Mr. King Official. Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Mr. King Official. Và ngày hôm nay thầy trò của chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn về một chủ đề, đó là chủ đề về chọn sách và cách đọc sách như thế nào. Mời Kim Thảo nói đôi lời với các bạn sinh viên. Xin chào các bạn, mình là Kim Thảo. Hiện tại thì mình đang làm sinh viên năm 2 khoa lữ hành. Thì được biết thầy Vương là một người đọc rất là nhiều sách. Thì ngày hôm nay Thảo có mang tới rất là nhiều câu hỏi và mình tin chắc rằng các bạn cũng có những câu hỏi thắc mắc giống mình. Thì mình hy vọng rằng là video này sẽ thật là bổ ích đối với các bạn. Và chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện ngày hôm nay. Thì không biết là Thảo và các bạn muốn hỏi gì về cái ngày hôm nay nhỉ? Câu hỏi đầu tiên thì đối với những sinh viên giống như em vậy đó thầy, thì sẽ nên chọn những loại sách nào để đọc và cũng như là thích hợp cho cái việc mà định hướng nghề nghiệp tương lai của mình. Cảm ơn câu hỏi của Thảo. Mình sẽ chia sẻ dưới hai góc độ. Một là việc bạn đọc sách ở phía nhà trường của mình như thế nào. Bạn cứ hình dung là như thế này. Chúng ta thường là nằm ở trong thế bị động, và bao giờ thầy cô bảo đọc sách thì chúng ta mới đọc sách. Còn chúng ta ít có khi mà tự chủ động mà tìm sách đọc. Cho nên lời khuyên đầu tiên dành cho các bạn đó là gì? Chúng ta hãy đọc những cuốn sách mà nằm trong chương trình của bạn trước. Có nghĩa là trước khi bạn học môn marketing du lịch chẳng hạn, thì hãy đọc sách này trước. Và khi mà bạn đã chủ động đọc cái sách này thì dường như là bạn có một cái cơ hội để được trao đổi cùng với thầy cô về mảng kiến thức mà các bạn đang quan tâm. Như vậy hãy đọc sách và trong khung chương trình mà bạn học trước. Và cái thứ hai mình muốn chia sẻ đó là về những loại sách mà bạn sẽ đọc. Thực ra là cái này là câu hỏi không chỉ dành cho sinh viên năm thứ nhất, mà ngay cả sinh viên năm thứ hai, sinh viên năm thứ ba và ngay cả sinh viên năm tư chuẩn bị ra trường, các bạn vẫn không biết rằng là mình sẽ chọn cái sách nào cho nó phù hợp cho cái việc học của bạn cũng như là cho định hướng nghề nghiệp của bạn. Thì ở đó có những nhóm sách mà rất là quan trọng ở trong góc độ của mình, đó chính là cái sách về cơ sở ngành. Này chính là kiến thức nền tảng dành cho các bạn. Ví dụ giả sử như Thảo đã học ngành quản trị lữ hành chẳng hạn, thì ở đó chúng ta sẽ có gì ạ? Cơ sở văn hóa Việt Nam này, tổng quan lịch sử Việt Nam này, hoặc là tài nguyên du lịch. Những kiến thức này nó giống như việc là chúng ta xây một ngôi nhà, chúng ta cần có những nguyên vật liệu và những cái bước đầu tiên để hình thành cái móng, rồi cái tường, rồi sau đó chúng ta mới có một cái ngôi nhà hoàn chỉnh được. Thì đây là cái bước mà chúng ta xây dựng nền cho nó. Vậy thì bạn học cũng bắt đầu từ đó. Chúng ta sẽ đọc những cuốn sách về cơ sở ngành trước, và sau đó chúng ta sẽ đọc về những sách về chuyên ngành. Và chúng ta cũng lấy ví dụ về cái ngành của Thảo luôn. Thì ngày hôm nay thầy có mang đến một cái số sách ở đây để có thể chia sẻ cùng các bạn. Thì chúng ta sẽ thấy rằng là đây, về chuyên ngành chẳng hạn, thì chúng ta sẽ thấy là ở đó có rất là nhiều cái môn mà chúng ta cần phải học. Ví dụ giả sử như là thiết kế điều hành tour, đúng không? Nghiệp vụ hướng dẫn, đúng không? Tuyến viên du lịch, đúng không? Hoặc là chúng ta sẽ nói là quản lý kinh doanh lữ hành. Thì nó chính là những cái dạng kiến thức chuyên ngành mà chúng ta cần phải được đào sâu và chúng ta cần phải đọc. Đấy. Vậy chúng ta sẽ có hai dạng sách mà chúng ta đọc, đó là kiến thức cơ sở ngành, kiến thức chuyên ngành. Thế thì ngoài ra chúng ta còn đọc gì nữa không? Thực ra nó chưa đủ để các bạn có thể thành công. Bởi vì chúng ta còn đòi hỏi đó là gì ạ? Là kiến thức, là kỹ năng, là thái độ. Vậy thì chúng ta vừa mới nói đến một cái mảng, đó là mảng kiến thức nhiều hơn là những cái mảng khác. Vậy nên những sách về kỹ năng và những sách về cư xử trong cuộc sống này như thế nào? Thì ở đây có một vài cái cuốn mà có thể các bạn sẽ cần phải nghĩ tới. Ví dụ giả sử như là chúng ta nói về kỹ năng chẳng hạn, làm thế nào để chúng ta có thể thành công và định hướng cho mình. Ví dụ giả sử như là mục tiêu của cuộc sống của bạn, đây là một trong những cuốn mà mình muốn đề cập cho các bạn. Vậy thì hãy chọn những cuốn sách mà định hướng cho cuộc sống của bạn, định hướng cho nghề nghiệp của bạn, và nó chính là một dạng sách. Hoặc là ví dụ giả sử như là chúng ta sẽ làm thế nào đó để biết cách cư xử trong cuộc sống như thế nào, thì chúng ta sẽ thấy, ví dụ giả sử như là thầy có một cuốn sách Đắc Nhân Tâm này. Thực ra là cuốn này khá là lâu, thầy đọc nó rất là lâu rồi, và đây chính là cái mà để học cái cách cư xử ra sao. Thì hay nói cách khác, đây cũng là một dạng sách để các bạn có thể đọc. Hoặc cũng có khi là chúng ta cảm thấy mệt mỏi với việc học của mình và với nhiều công việc làm thêm vân vân, thì chúng ta có thể chọn một cái loại sách khác, đó là sách về văn học, để chúng ta có thể đọc, để học được văn phong của tác giả đó, và để học một cái điều gì đó ý nghĩa và vui vẻ trong cuộc sống này. Và đó chính là một cái chủ đề mà chúng ta có thể chọn đọc. Như vậy tóm lại thì bạn nên đọc những cái gì? Chủ động để đọc sách ở trong nhà trường trước khi đến lớp, để chúng ta có thể trao đổi cùng với giáo viên về mảng kiến thức đó. Thứ hai, chúng ta sẽ nói về kiến thức cơ sở ngành. Và cái thứ ba là nhóm sách về kiến thức chuyên ngành và những nhóm sách liên quan đến định hướng của cuộc sống. Và đó là những nhóm sách liên quan đến
cách cư xử trong cuộc sống. Đó là những cái nhóm sách mà chúng ta cần phải có, và chúng ta nên để đọc những cái điều đó để bạn có thể học tập tốt cũng như là định hướng cho nghề nghiệp của bạn tốt hơn. Những chia sẻ rất là bổ ích của thầy đúng không các bạn? Thì đến với câu hỏi tiếp theo thì tụi em hôm nay có nhiều câu hỏi lắm nên là thầy sẽ không nên thầy sao trả lời luôn. Với câu hỏi thứ hai thì các bạn hay sinh viên hay viện cớ rằng là các bạn có quá là nhiều thời gian học trên trường, cũng như là các bạn phải vừa rèn luyện kỹ năng mềm rồi còn phải tham gia các hoạt động đoàn thể, thì làm sao mà các bạn cân bằng giữa cái việc mà học trên trường rồi tham gia các hoạt động rồi các bạn còn phải đọc thêm sách nữa, thì làm sao để mà cân bằng những cái việc như vậy hả thầy? Thì thầy có thể chia sẻ thêm với tụi em. Thầy sẽ chia sẻ ở một góc độ để cùng thấy rằng là chúng ta sẽ phải đọc sách như thế nào trong khi mà chúng ta bận rộn như thế. Thực ra là mỗi người cũng đều có 24 tiếng đồng hồ trong một ngày, và mỗi người sẽ có một lịch trình và một cái sự sắp xếp riêng để cho mình có thể có thời gian để mình đọc sách. Và chúng ta cũng phải nói rằng là nếu như chúng ta không đọc sách thì chúng ta thường là ngụy biện nhiều hơn. Và chúng ta nói một câu đó là gì ạ? Nếu mà muốn thì sẽ tìm cách, mà nếu như không muốn sẽ tìm cớ. Nothing is impossible. Just do it. Vậy thì bạn có muốn tìm cách để bạn đọc được hay không? Đó mới là điều quan trọng. Và thầy cho một vài cái ví dụ nhỏ nhỏ thôi. Ví dụ giả sử một buổi sáng bạn thức dậy á, thì có một số bạn sẽ có thói quen là ngồi thiền một xíu, sau đó rồi đọc sách khoảng 30 phút. Đó cũng là một thói quen tuyệt vời, đúng không ạ? Rồi sau đó bạn sẽ chuẩn bị hành trình để bạn đi đến lớp, đến trường, hoặc là đi làm việc. Hoặc là buổi trưa về, khi mà bạn ăn trưa xong á, thì có người sẽ nghĩ ngay đến việc là chúng ta sẽ ngủ trưa một xíu. Nhưng mà cũng có người sẽ chọn đọc 15-20 phút để chúng ta sẽ có thời gian đọc sách. Nhưng điều quan trọng hơn đối với thầy thì thầy nghĩ rằng là buổi tối chẳng hạn, thì khoảng thời gian của bạn khá là dài. Vậy thì chúng ta sẽ dành thời gian để đọc sách nhiều hơn, khoảng 1 tiếng hay là 30 phút. Thì lúc đó chúng ta hình thành nên thói quen đọc sách hàng ngày á, thì lúc đó nó dễ dàng để chúng ta có thể có một cái lượng kiến thức từ sách nhiều hơn. Còn nếu như chúng ta mà cứ nghĩ là nó bề bộn như thế này hay là nó thế kia, và cuối cùng chúng ta bỏ qua việc đọc sách, thì dường như chúng ta để tháng ngày nó trôi rất là nhanh, và chúng ta sẽ không có được những cái kiến thức từ sách. Và đó chính là một cách mà chúng ta sẽ phải hiểu rằng là chúng ta cân bằng nó bằng việc là chúng ta phải có một cái lịch trình hẳn hoi, có một cái thời khóa biểu mà nó hẳn hoi, và cho mình một khoảng thời gian nhỏ trong đó để đọc sách. Dù nó chính là 30 phút mỗi ngày thôi, nhưng nó là một thói quen rất là tuyệt vời dành cho các bạn sinh viên. Dạ, cảm ơn thầy. Vậy thì em nghĩ rằng là không phải là trong cái việc đọc sách không mà còn có nhiều việc khác nữa. Thì không phải bất kỳ một cái việc gì thì mình làm thì cũng sẽ mang tới những cái hiệu quả. Vậy thì trong cái chủ đề đọc sách ngày hôm nay thì thầy có thể chia sẻ một chút về việc làm sao mà đọc sách có thể là mang lại hiệu quả tốt nhất được không ạ? Thực ra là mỗi người sẽ có một cách đọc riêng, và mỗi người sẽ tìm thấy một cái cách mà hiệu quả nhất cho mình. Thì ngày hôm nay thì trước khi mình trả lời câu hỏi này thì mình sẽ muốn Thảo chia sẻ một xíu về cách mà Thảo đọc sách hàng ngày, để cho các bạn sinh viên cùng hiểu rằng là Thảo cũng đã đọc sách như vậy, và thầy sẽ có những cái cách đọc sách riêng nào của thầy. Thì cách đọc sách của mình thì hơi cầu kỳ một xíu. Ví dụ như là khi mà mình đọc sách tới những cái chuyên mục, những cái nội dung mà mình rất tâm đắc, ví dụ như là mối tình của Hoàng hậu Nam Phương với lại Bảo Đại, thì sẽ có rất là nhiều cái vấn đề cũng như là những cái chuyên mục hay ở trong đây, thì mình sẽ ghi lại cái stick và mình dán ở cái bên. Ví dụ như khi mình muốn tìm kiếm cái kiến thức đó thì mình chỉ cần lật tới cái stick này, mình sẽ lật ra thì nó sẽ dẫn ngay mình đến trong cái trang sách đó. Cũng như sẽ có một cách thứ hai thì nó cũng cầu kỳ không kém, đó là khi mình học mình sẽ có một cái cuốn sổ ở cái bên để mà mình ghi lại những kiến thức, để mà sau này đây sẽ là một cái sổ tay để mà mình dở ra để mà mình tìm kiếm cái thông tin đó tốt nhất. Nhưng mà em thấy thì những cái này nó rất là hay bị hư hỏng, hay là có thể là em sẽ làm mất cuốn sổ đó đi, thì cũng không phải là hiệu quả lắm, và em cũng muốn tìm hiểu cái cách tốt hơn, thì thầy có thể chia sẻ giúp em và các bạn được không ạ? Cảm ơn Thảo. Thầy sẽ chia sẻ về cái cách đọc sách của thầy. Nhưng mà trước đó thì thầy muốn nhắn gửi một xíu, đó là nếu như được có một cơ hội để được đọc thì hãy đọc bất kỳ nơi đâu mà bạn có thể. Thầy thường hay chọn mang sách trên tuyến hành trình của mình để đi du lịch một mình, và lúc đó cũng là cách để mà có thể đọc và có thể ngẫm nhiều hơn. Bạn cũng vậy, cứ mang đi và cứ đọc. Bởi vì trong tuyến hành trình của bạn và trong bất kỳ nơi đâu mà bạn có thể đọc được, bạn dễ dàng để ngẫm nhiều hơn. Đừng lo ngại, bởi vì chúng ta thông thường là chúng ta hay thấy người ta cầm cuốn sách thì chúng ta hay nói ồ ghê vậy.
nhưng mà thực chất không có ghê gì đâu. Chúng ta cứ cho họ một cơ hội để họ được học hỏi, cơ hội để được đọc sách, thì đó chính là cách mà chúng ta tiến bộ hàng ngày nhé. Còn bây giờ chúng ta quay trở lại chủ đề của chúng ta sẽ phải nói là chúng ta sẽ đọc sách như thế nào. Thì tùy vào những không gian, thời gian và chúng ta đọc nó phù hợp. Nhưng mà đọc sách thì cũng là một việc cầu kỳ đó, chứ không phải là không cầu kỳ đâu. Thông thường mình sẽ có hai dụng cụ để đọc sách. Một là bút chì, và hai là bút highlight này. Bút chì thì thông thường sẽ note lại những gì mình cần ghi. Đó có nghĩa là ví dụ giả sử như tên của một cái nhân vật nào đó trong cái câu chuyện đó, nhưng mà mình không rõ là nhân vật đó như thế nào. Ví dụ như nhân vật đó rất là quen với người Mỹ chẳng hạn, nhưng mà mình chưa hề biết đến nhân vật đó, thì mình cần tìm hiểu thêm một xíu. Mình thường hay khoanh tròn cái nhân vật đó hoặc để tìm hiểu như thế nào, hoặc là gấp lại cái cuốn sách đó. Thì đấy chính là cái dụng cụ đầu tiên. Cái thứ hai mà mình thường hay dùng đó là bút highlight. Bút highlight để làm gì ạ? Ví dụ giả sử như trong một cuốn sách mà mình highlight lên á, thì các bạn sẽ hình dung rằng là cái cuốn sách đó nó sẽ được là có thể trong cái câu chuyện này chẳng hạn, thì chúng ta sẽ tìm thấy rằng là một cái nhân vật nào đó, tên của nhân vật được highlight lên. Thì đây, nhân vật được highlight đó có nghĩa là nhân vật chính của câu chuyện đó, nhân vật chính của câu chuyện đó. Và khi mà chúng ta nhắc đến câu chuyện này thì thông thường chúng ta sẽ nói đến cái nhân vật này, và để chúng ta bắt đầu để kể về cái câu chuyện đó được. Hoặc là nó là một cái từ nào đó nó hay, nó ý nghĩa, hoặc là một cụm từ thôi, hoặc là ở đó sẽ là những cái chi tiết để cấu thành nên câu chuyện, hoặc là nó chính là những cái điểm mấu chốt cho câu chuyện. Vậy thì bạn highlight nó lên thì có nghĩa là bạn giúp cho bạn, khi bạn nhìn lại thì bạn sẽ cấu trúc được cái câu chuyện hoặc là những cái nội dung mà bạn đọc một cách dễ dàng hơn. Và đừng sợ rằng là việc đọc sách và làm cho cuốn sách đó xấu đi. Chúng ta đang minh chứng rằng là chúng ta đọc và chúng ta thẩm thấu nó như thế nào thôi, chứ không phải là chúng ta đang sợ rằng đọc sách mà làm cho nó xấu đi, nó kỳ lắm, ngày chúng ta đọc lại không cảm thấy tại sao vậy. Không phải đâu. Và thực chất là ở trong này chúng ta mới nói rằng là điều quan trọng hơn là chúng ta đã đọc được những gì và chúng ta đã có được những gì, chứ không phải là chúng ta làm nó xấu đi, mà thực chất là nó đẹp hơn đấy. Bởi vì chúng ta đẹp theo góc cạnh là chúng ta đã tìm được một điều gì đó đẹp đẽ trong cuốn sách đấy. Và cái thứ hai mà mình muốn nói ở đây á, là khi bạn đọc á, thì đó là đọc ở bên trong đúng không? Nhưng mà trước khi bạn đọc thì bật mí cho bạn một xíu là chúng ta phải chú ý, đó chính là tất nhiên khi bạn mua sách thì bạn phải chú ý đến cái gì ạ? Cái tiêu đề của nó trước, đúng không? Cái tiêu đề trước. Và cái tiêu đề đó nó sẽ nói về cái nội dung của cuốn sách đó như thế nào. Đấy. Và cái thứ hai, chúng ta được quyền được lựa chọn những nội dung ta đọc. Chúng ta đọc vào cái phần mục lục trước để chúng ta biết là chúng ta có những nội dung này. Và có những lúc chúng ta hơi bận rộn một xíu, chúng ta chọn nội dung phù hợp để chúng ta đọc. Như vậy, hay nói cách khác, tóm lại chúng ta việc đọc sách như thế nào? Chúng ta hãy có dụng cụ để đọc. Cái thứ hai là chúng ta biết rằng là cuốn sách đó nói về cái gì. Và chúng ta để mà biết cuốn sách nói cái gì, chúng ta đọc về gì, cái tiêu đề của nó và cái mở đầu của nó cũng như là cái mục lục của nó, chọn nội dung phù hợp. Và cái thứ ba, khi chúng ta đi vào những nội dung thì chúng ta nên, tốt nhất là nên highlight những nội dung quan trọng. Ở đó chúng ta cấu trúc nên câu chuyện đó như thế nào. Và việc đọc xong chúng ta sẽ vận dụng nó, hay là chúng ta sẽ kể lại được câu chuyện một cách tuyệt vời. Và giống như kiểu là bạn là hướng dẫn viên thì người ta gọi là thường hay nói là storyteller, là người kể chuyện. Vậy thì cái cuốn sách sẽ giúp bạn kể lại câu chuyện đó tuyệt vời như thế nào thì thông qua cách của bạn đọc sách.